Nói cho mày biết, tao mới là bá chủ cái đất này. Người xích ta mới là bá chủ cái đất này. Nói với mày rồi. Tao không bao giờ bại trên đời này. Tao nói rồi, tao là bá chủ cái đất này. Người xích ta phải bá chủ cái thiên hạ này. Thế mà thằng Sông Kỳ dám cản đường của ta, lũ quái vật yêu quý của ta, giết thằng Sông Kỳ thế này. Đi. Ok. Đi đâu ta? Sông Kỳ đặt quân một cuộc hẹn phân xử ai là nắm quyền thiên hạ này. Cuộc hẹn. Hóa ra là người của người xích à? Đừng hòng chạy. Có rồi, nó là gã chúng mày. Đánh nhau với tao. Người xích à? Ok, rồi người biết ai là bá chủ chưa? Chỉ có người xích ta mới là bá chủ thôi. Giết tao đi. Xuống địa ngục. Giết Queen cho ta. Nhanh. Phục tử. Hàng đi. Không chạy thoát nữa đâu. Đuổi theo nó.
Ông trời giúp tao rồi. Đúng là ông trời không phù hộ ta. Sẽ chống lại ông trời. Ta là bá chủ cái thiên hạ mà. Nói cho mày biết, tao mới là bá chủ. Chết đi. Lấy cái chết đi. Chết đi. Có mơ. Chịu đầu hàng chứ. Quy, em không sao chứ? Em không sao. Anh vừa đánh bạn tên người xích rồi. Em cũng vừa rất không hoàn toàn.